Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh bò rễ tre, hấp và nướng đều ngon luôn. Bánh bò thốt nốt nè, kết hợp với nước dừa tươi và nước cốt dừa, một món được rất là nhiều yêu cầu. Bây giờ thì mình thực hiện, và với cái cách làm này thì các bạn xem lần đầu là làm được ngay luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nhé. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 300g bột gạo lọc nha, cái loại hạt vậy nè. Bên đây là 1 muỗng cà phê dung, men khô, men làm bánh mì, 200 cho đến 250ml nước dừa tươi hoặc là nước lọc, thì nước dừa tươi nó sẽ ngon hơn. Phần bột bánh bò thì mình dùng cái hiệu này. Cái loại này là bánh nó sẽ có nhiều rễ tre và mình làm nó xốp ngon hơn. Còn bên đây là men khô, men làm bánh mì nè. Các bạn sẽ cho hết phần men vô đây nha, 4g men, 200ml nước dừa tươi. Rồi mình sẽ cho bột vô luôn nè. 2 chén là tương đương 300g. Dùng tay các bạn sẽ nhồi bột để cái phần bánh của mình nó có nhiều rễ tre và bánh nó dậy nhanh hơn. Các bạn cứ bóp đều vậy nè, thì cái lượng nước cho vô nó sẽ hơi đặc một chút ha, thì cái bánh của mình nó mới ngon. Còn nếu mà các bạn cho nhiều quá, mình nhồi nó sẽ không có được ngon đâu, nó khó dậy bột lắm. Cứ cho vô từ từ vậy nè, rồi cái mình nhồi đều, nhồi đến khi nào mà bột của mình chút nó sẽ lỏng và nó chảy ra, khối bột nó sẽ dễ nhồi hơn. Các bạn cứ nhồi đều vậy nè, nhồi từ từ ha. Cái bước này giúp cho bánh của mình nó tạo rễ tre nè. Mình sẽ nhồi giống vậy khoảng từ 10 cho đến 20 phút, tùy theo các bạn nhồi nhanh hay là chậm. Nhồi đến khi mà mình thấy nó có nhiều bong bóng nhỏ nhỏ xuất hiện ở trong khối bột và bột của mình nó lỏng chảy thì mới được. Các bạn cầm lên, bột tự động nó sẽ chảy xuống và nó lỏng ra vậy nè. Và trong bột nó có nhiều cái bong bóng nhỏ nhỏ. Để gần cho các bạn xem kỹ. Đây, những cái bong bóng nhỏ nhỏ tự động nó xuất hiện nhiều vậy là bột của mình nó mới đạt. Mình nhồi nãy giờ là khoảng 15 phút Các bạn sẽ đậy kín và mình ủ ở đây 2 tiếng nha. Có nắng thì đem phơi nắng. Đường ở đây là mình dùng khoảng 150 cho đến 200g đường thốt nốt, tùy theo mình ngọt nhiều hay ngọt ít nha. Thêm chút muối nữa nè. Nước cốt dừa thì mình dùng ở đây là 300ml nha. Mình ép ra từ 300g dừa khô nạo ra cho nó béo ngon. Xắt nhỏ cái đường thốt nốt ra để mình nấu cho nó nhanh tàn Đường thì mình không có dùng nhiều, tại vì hồi nãy mình đã dùng cái nước dừa tươi rồi, nó cũng có cái độ ngọt tự nhiên sẵn rồi đó, nên là cái bánh nó cũng ngọt vừa vừa thôi. Rồi cho hết cái phần đường vô. Còn nếu các bạn không thích đường thốt nốt thì cái bước này mình thay bằng đường cát cũng được nha. Dằn muối vô một chút nè. Cái nước cốt dừa thì mình cho vô một ít thôi để nấu đường cho tan, đừng có cho vô hết một lần ha. Mình thắng vậy nè, để cho cái đường thốt nốt nó lên màu đẹp và nó thơm hơn. Các bạn nếu mà cho hết nước dừa vô thì cái độ béo nó cũng giảm nữa. Đây, mình thắng chút xíu, bắt đầu nó chuyển màu nè, thì khi mà vô bánh cái bánh của mình nó mới đẹp. Rồi bây giờ sẽ cho hết cái lượng nước cốt dừa còn lại vô, nấu cho cái đường này nó tan ra nha. Mình vừa nấu mình vừa khuấy vậy nè ha, để cho nó tan nhanh. Khi mà đường nó tan ra hết thì các bạn sẽ cho tiếp hết nước cốt dừa còn lại vô luôn. Tại vì nước cốt mình không có nấu nhiều nấu nhiều quá nó mất cái vị béo và cái mùi thơm của nước cốt nữa. Xong rồi tắt bếp và chờ ở đây cho nó nguội. Quay trở lại cái thau bột hồi nãy giờ mình ủ khoảng 2 tiếng đồng hồ mình đem ra phơi nắng cho bột nó nhanh dậy. Còn nếu mà không có nắng mà trời mát quá thì các bạn ngâm ở trong cái thau nước nóng thì bột nó cũng nhanh dậy nữa. Bột nó dậy thì nó nở lên gấp đôi so với lúc ban đầu, và bột của mình nó xốp lắm và nó có nhiều rễ tre, nó nở lên gấp đôi vậy nè. Bây giờ các bạn sẽ quét xung quanh cái thau cho nó xuống hết ha. Cái phần nước đường hồi nãy mình nấu để cho nó thiệt là nguội thì mình hãy cho vào trong bột nha. Bột nó sẽ không có bị chết men, bánh của mình nó mới nổi trở lại. Còn nếu mà còn nóng quá cái bước này
Và các bạn hấp lên nó cũng bị chai luôn á. Tại vì men nó chết rồi á, thì khi mà mình hấp nó không có nở được đâu, nó chai và nó cứng bánh lắm. Mình trộn cho nó đều để cho bột nó tan đều ra với cái phần nước đường này nha. Khuấy lên vậy nè. Thì cái bước mà các bạn khuấy vậy nè cũng giúp tạo thêm rễ tre cho bánh. Rồi bây giờ mình quét xung quanh cái thau, rồi bắt đầu sẽ ủ tiếp lần 2. Thì lần 2 này các bạn từ 30 cho đến 45 phút là được. Mình để đây luôn là 45 phút á. Thì bây giờ các bạn thấy cái thau bột của mình nó nổi lên nhiều vậy nè, nó xốp và cái phần bong bóng nhỏ nhỏ nó xuất hiện nhiều dữ lắm, giống như cái bọt khí vậy đó. Thì các bạn khuấy đều nó lên, vậy là bánh của mình nó mới nở được nè. Sẽ chuẩn bị cái nồi đi hấp bánh ha. Mình dùng cái khuôn lớn, khuôn này khuôn 22, quét dầu rồi cái hấp nóng. Nước trong nồi nó phải sôi thì mình hãy gót bột vô thì bánh của mình nó mới nở. Còn mà nước nó không sôi á, các bạn chờ nấu cho nó sôi á, thì khuôn bánh nó cũng chai nữa. Rồi bây giờ sẽ đậy kín, nhớ là phải lau cái nắp nồi hả đậy ha. Và mình hấp 20 phút với lửa lớn. Đúng 20 phút đó thì mình tắt bếp luôn, rồi cái mở nắp ra nhẹ vậy nè. Thì bánh của mình nó không sốc nhiệt, nó mới nở đều được. Và nó có cái độ xốp, thơm cái men bánh bò. Chờ cho khuôn bánh của mình nó nguội rồi á, thì hãy lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ tróc lóc. Cái màu của đường thốt nốt nó cũng đẹp nữa nè. Và bây giờ sẽ lấy bánh ra. Các bạn thấy cái bánh của mình nó xốp nè, và nó có nhiều rễ tre ha. Hồi nãy thắng nước đường lên á, thì cái bánh nó thơm lắm. Bánh mà có rễ tre vậy á, là bánh của mình thành công, cái bánh nó mới xốp. Còn nếu mà các bạn làm mà nó chai á, là nó sẽ nặng và hấp nó không có nổi nè, và nó cũng không có nhiều rễ tre nữa. Cắt bánh ra. Cái bánh này á, thì mình làm cho cái khuôn nó mỏng. Các bạn thích làm khuôn dày á, cái bánh cái độ dày nó ca nhiều hơn thì mình dùng khuôn 18 là được à. Hấp là cái độ dày bánh nó sẽ nhiều hơn và rễ tre mình thấy nó cũng nhiều hơn nữa. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Thơm đường thốt nốt kết hợp thêm nước dừa tươi và nước cốt dừa nữa. Một món bánh bò mà ăn nó đầy đủ cái hương vị ở trong này. Có nước dừa tươi thì nó có cái độ ngọt tự nhiên nè. Còn cái nước cốt dừa thì nó tăng thêm cái độ béo ngon cho bánh. Ngoài đường thốt nốt thì các bạn làm đường cát trắng cũng được, hoặc là mình làm cái đường chải cũng ngon luôn á. Thì cái bánh này mình thấy độ ngọt dừa nha, không có quá đậm đâu. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ mình nha. Chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nữa. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.